Bạn đang một mình. Căn phòng tĩnh lặng. Môi bạn không hề mấp máy. Nhưng một giọng nói cất lên trong đầu bạn. Nó bình luận. Nó phán xét. Nó đặt câu hỏi. Đây không chỉ là suy nghĩ đơn thuần. Đây là bạn đang tự nói chuyện với chính mình. Tại sao bộ não của bạn lại làm điều này? Lời độc thoại nội tâm không ngừng này là một trải nghiệm chung của con người. Nhưng ít ai thực sự hiểu được nguồn gốc cổ xưa của nó. Đây không phải là một hiện tượng hiện đại. Hãy quay ngược thời gian 50.000 năm. Một bóng người đơn độc săn bắt trên thảo nguyên cằn cỗi. Không điện thoại. Không sao nhãng. Tuy nhiên, tâm trí họ vẫn rộn ràng. Một cuộc đối thoại thầm lặng diễn ra. Người thợ săn thời kỳ đồ đá rình rập con mồi. Một con voi ma mút lông dài. Nó sẽ rẽ về hướng nào, họ nghĩ. Sự diễn tập nội tâm này rất quan trọng. Đó là một buổi tập dược tinh thần để sinh tồn. Bộ não mô phỏng các kết quả. Dự đoán các chuyển động. Sự tính toán trước này cứu mạng sống. Nó giảm thiểu rủi ro. Đó là một tầng. Nhưng việc lập kế hoạch không phải là toàn bộ câu chuyện. Hãy xem xét người lính gác cô độc vào ban đêm. Canh gác trại ngủ. Những bóng hình nhảy múa. Mỗi tiếng xào xạc báo hiệu một mối đe dọa. Nỗi sợ hãi thắt chặt ruột gan họ. Hãy cảnh giác, một giọng nói nội tâm thì thầm. Lời tự nói này làm giảm sự hoảng loạn. Nó điều hướng nỗi lo lắng nguyên thủy. Nó duy trì sự tập trung dưới áp lực cực độ. Đó là một cơ chế đối phó nguyên thủy. Bạn cũng cảm nhận điều này hôm nay. Hạn chót công việc gấp gáp đó. Bài phát biểu công khai mà bạn sợ hãi. Chuông báo động cổ xưa của bộ não bạn reo lên. Giọng nói nội tâm này điều chỉnh sinh lý của chính bạn. Nghiên cứu cho thấy nó làm giảm hormone căng thẳng. Đó là một công cụ sinh tồn cơ bản. Đây là phần mà không ai nói đến. Người tiền sử cực kỳ có tính xã hội. Sự gắn kết nhóm là tất cả. Sự cô lập là một bản án tử hình. Bộ não thèm khát sự kết nối hơn bất cứ điều gì khác. Nó liên tục mô phỏng điều đó. Cái nhìn đó của họ có ý gì? Làm thế nào tôi có thể phản ứng khác đi? Bạn lặp đi lặp lại các cuộc trò chuyện không ngừng. Cuộc đối thoại nội tâm này là một buổi diễn tập xã hội. Đó là một nỗ lực tuyệt vọng để duy trì kết nối. Ngay cả khi một mình. Nó chuẩn bị cho bạn những tương tác trong tương lai. Nó ngăn chặn những sai lầm xã hội. Đó là một bản năng sinh tồn cho cuộc sống bầy đàn. Lý do thực sự thậm chí còn kỳ lạ hơn. Ngôn ngữ tự nó đã thay đổi mọi thứ. Nó cho chúng ta một công cụ để giao tiếp những ý tưởng phức tạp. Nhưng cũng để nội hóa chúng. Khi một đứa trẻ học từ, chúng không chỉ nói. Chúng bắt đầu suy nghĩ bằng lời nói. Khoảng 7 tuổi, trẻ em có sự thay đổi. Từ việc tự nói thành lời ra bên ngoài sang độc thoại thầm lặng. Đây không chỉ là sự phát triển đơn thuần. Đó là một sự thay đổi cơ bản. Nó giống như xây dựng một hệ điều hành cho tâm trí bạn. Một đài phát thanh riêng. Chỉ phát sóng cho riêng bạn. Suy nghĩ bằng lời này là duy nhất ở con người. Nó cho phép suy luận trừu tượng. Để giải quyết vấn đề phức tạp. Đó là động cơ của nhận thức bậc cao. Giọng nói nội tâm này không phải là một tính năng được thiết kế hoàn hảo. Đó là một tai nạn tiến hóa tuyệt vời. Một tác dụng phụ của việc tiếp thu ngôn ngữ. Một sản phẩm phụ của chính ý thức. Khả năng suy nghĩ tôi của bạn phụ thuộc vào nó. Để kể lại sự tồn tại của bạn. Để dự đoán, lập kế hoạch và xử lý. Nó tiến hóa từ những tiếng hét bên ngoài. Từ những lời cảnh báo và câu chuyện được chia sẻ. Sau đó nó gập vào bên trong. Nó trở thành người bạn đồng hành không ngừng của bạn. Điều này gây ra một sự thay đổi sâu sắc. Nó cho phép chúng ta tách rời khỏi hiện tại. Để du hành xuyên thời gian trong tâm trí. Để đánh giá lại những hành động trong quá khứ. Để lên chiến lược cho những hành động trong tương lai. Cuộc đối thoại nội tâm này là giàn giáo của sự tự nhận thức. Nó xây dựng bản sắc cá nhân của bạn. Bây giờ, hãy xem xét thử nghiệm hiện đại. Chúng ta bị tấn công bởi thông tin. Các nguồn cấp tin tức. Thông báo. Kích thích liên tục. Giọng nói nội tâm của bạn có nhiều dữ liệu hơn bao giờ hết. Nó cố gắng hiểu tất cả. Nó xử lý. Nó phê bình. Nó lo lắng. Nó không bao giờ thực sự nghỉ ngơi. Giọng nói nội tâm của bạn là một cỗ máy chuyển động vĩnh cửu. Được thúc đẩy bởi sự phức tạp hiện đại. Nó đang cố gắng giữ cho bạn an toàn. Giống như người lính gác cổ xưa đó.
Chỉ là bây giờ, các mối đe dọa mang tính trừu tượng. Số liệu mạng xã hội. Bất ổn tài chính. Những lo lắng về tương lai. Giọng nói nội tâm này, từng là một công cụ sinh tồn, giờ đây lại xử lý một thế giới mà nó không được tạo ra để đối phó. Nó làm việc quá sức. Bị kích thích quá mức. Liên tục luyên thuyên. Nó đang cố gắng đối phó với khối lượng khổng lồ này. Vì vậy, bạn tự nói chuyện với chính mình. Không phải vì bạn điên, mà vì bạn là một con người sâu sắc. Một tiếng vọng phức tạp từ quá khứ xa xưa của bạn. Giọng nói nội tâm của bạn không chỉ là những suy nghĩ của bạn. Đó là một cơ chế sinh tồn. Một thiết bị mô phỏng xã hội. Một nhà sử học cá nhân. Một người lập kế hoạch không ngừng. Đó là âm thanh của sự tiến hóa. Vẫn thì thầm trong tai bạn. Sự trò chuyện tinh thần không ngừng này định hình trải nghiệm của bạn. Điều gì sẽ xảy ra nếu nó thực sự im lặng? Liệu bạn có còn là bạn không? Những cuộc trò chuyện riêng tư nhất của bạn là thói quen lâu đời nhất của nhân loại. Và bộ não của bạn sẽ không buông bỏ nó. Đó không phải là một sự cố. Đó là một hệ thống sinh tồn 50.000 năm tuổi. Hoạt động hoàn hảo trong một thế kỷ sai lầm.